Chào quý vị đã cùng quay trở lại với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Mở đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là phần điểm nóng trong ngày của FBNC. Giữa lúc Trung Quốc hứng chịu làn sóng chỉ trích vì luật hải cảnh mới, Hoa Kỳ mới đây có động thái nhằm khẳng định rằng các quyền và tự do hàng hải ở quần đảo Trường Sa là phù hợp với luật pháp quốc tế. Theo tờ Hindustan Times của Ấn Độ, hạm đội 7 thuộc Hải quân Mỹ hôm nay thông báo tàu khu trục USS Benfold của lực lượng này ngày 8 tháng 9 đã đi qua đá Vành Khăn thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Thông báo nhấn mạnh đây là hoạt động tự do hàng hải nhằm duy trì các quyền, tự do và việc sử dụng hợp pháp biển. Hạm đội 7 còn nêu rõ tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường đã hoạt động trong phạm vi 12 hải lý quanh đá Vành Khăn. Với động thái này, Hoa Kỳ muốn chứng minh rằng các tàu có thể thực hiện hợp pháp các quyền tự do trên biển ở những khu vực đó. Mỹ sẽ bay, triển khai tàu và hoạt động ở bất kỳ nơi nào luật pháp quốc tế cho phép, bất kể vị trí của các yêu sách hàng hải quá mức và bất kể các sự kiện hiện tại, trích thông báo của hạm đội 7 nêu rõ. Tuy nhiên, Bắc Kinh chắc chắn không thể bỏ qua cơ hội này để lên án Mỹ. Thiện Junli, người phát ngôn chiến khu Nam Bộ của quân đội Trung Quốc, hôm nay chỉ trích gay gắt sự hiện diện của tàu chiến Mỹ. Ông tuyên bố hành động của quân đội Mỹ đã phá hoại nghiêm trọng chủ quyền và lợi ích an ninh của Trung Quốc. Báo South China Morning Post còn dẫn lời ông Junli cho hay lực lượng không quân và hải quân Trung Quốc đã theo dõi, giám sát và thậm chí trục xuất tàu khu trục Mỹ. Ông nói đây là bằng chứng không thể chối cãi về quyền bá chủ hàng hải và âm mưu quân sự hóa Biển Đông của Washington. Mỹ chính là kẻ phá hoại hòa bình và ổn định khu vực, vị quan chức Bắc Kinh tiếp tục nhấn mạnh. Trong một động thái cũng liên quan đến đất nước tỷ dân, mới đây, Trung Quốc đã cử tàu nghiên cứu hiện đại nhất của mình xuống Biển Đông, thực hiện cái gọi là nhiệm vụ khoa học quan trọng ở nhiều vùng biển, bất chấp sự hoài nghi của các nước láng giềng. Việc triển khai tàu tới Biển Đông diễn ra trong bối cảnh vừa qua, Bắc Kinh ban bố luật hải cảnh mới. Luật yêu cầu tàu thuyền nước ngoài đi vào vùng lãnh hải của Trung Quốc phải khai báo thông tin cho cơ quan hàng hải nước này. Mỹ và nhiều nước phương Tây ngay lập tức lên tiếng phản đối, cảnh báo luật mới sẽ dẫn đến những xung đột tiềm tàng ở khu vực. Phó Đô đốc Mỹ Michael McAllister còn lo ngại căng thẳng có thể châm ngòi cho những cuộc đụng độ không mong muốn giữa Mỹ, đồng minh với đất nước tỷ dân. Trước các thách thức gia tăng từ một Trung Quốc đang trỗi dậy, giới quan sát nhận định Washington sẽ dồn lực tập trung vào khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương để đối phó với quốc gia này, một bước chuyển chiến lược sau khi rút quân khỏi vùng lầy Afghanistan. Quý vị hãy cùng theo dõi điểm tin quốc tế và tiếp tục chương trình. Mời tất cả quý vị sẽ cùng FBNC cập nhật về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Thưa quý vị, máy bay quân sự Trung Quốc tiếp tục xâm nhập vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan vào sáng hôm qua, đánh dấu lần xâm nhập thứ 6 trong tháng này. Trước đó 2 ngày thì Trung Quốc còn cử tới 19 chiến đấu cơ xâm phạm vào vùng ADIZ của Đài Loan, trong đó thì có cả oanh tạc cơ và máy bay chống ngầm. Đáng chú ý, cựu đô đốc Philippines ông Romel Joc-on đã vừa qua nhấn mạnh an ninh của Đài Loan, Nhật Bản và Philippines có mối liên hệ chặt chẽ với nhau. Vì vậy, ông kêu gọi ba bên hãy hợp đồng tác chiến để có thể chống lại Trung Quốc. Ông cũng bày tỏ nghi ngờ Mỹ có thể đơn thương độc mã đối đầu với đất nước tỷ dân. Bên cạnh đó, Đài Loan cũng đã nhận được sự ủng hộ của các quốc gia châu Âu, điển hình là Litva và mới đây là Ba Lan. Ngoại trưởng Ba Lan vừa qua cũng đã tuyên bố ủng hộ chủ quyền của hòn đảo, đáp lại cơ quan ngoại giao Đài Bắc đã bày tỏ cảm kích trước sự ủng hộ to lớn này. Thưa quý vị, trước việc quân đội Triều Tiên vừa tập trung khoảng 10.000 binh sĩ tại một địa điểm gần Bình Nhưỡng, các nguồn thạo tin mới đây tiết lộ rằng Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc sẽ tiến hành họp bàn gấp. Theo đó, thì các quan chức cấp cao ba nước sẽ thảo luận về vấn đề Triều Tiên, bao gồm cách tiến tới các cuộc đàm phán phi hạt nhân hóa đang bị đình trệ. Vừa qua, Trung Quốc đã tiếp tục kêu gọi Nhật Bản hãy ngừng xả nước thải hạt nhân ra biển trái phép. Tuyên bố được đưa ra sau khi giới chức của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế thông báo sẽ đến Nhật trong tuần này để đánh giá lại kế hoạch xả nước thải từ Fukushima. Bộ Ngoại giao Trung Quốc vừa cho biết rằng Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị sắp có chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh và Bộ trưởng Ngoại giao Việt Nam Bùi Thanh Sơn. Được biết, ông Vương và Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh sẽ đồng chủ trì cuộc họp lần thứ 13 của Ủy ban Chỉ đạo Hợp tác song phương Việt-Trung. Bên cạnh Việt Nam và một số nước Đông Nam Á thì ông Vương Nghị cũng sẽ có chuyến thăm đến với Hàn Quốc. Đây là chuyến thăm thứ 2 của ông Vương tới Hàn Quốc trong vòng chưa đầy một năm qua, trong bối cảnh Mỹ đã tăng cường mạnh mẽ mối quan hệ đồng minh với Hàn Quốc nhằm củng cố sự hiện diện của Washington trong khu vực này. Trong một diễn biến khác, hôm qua chính phủ đối lập của Myanmar được thành lập bởi những người phản đối sự cai trị của quân đội
đã kêu gọi một cuộc nổi dậy trên toàn quốc chống lại chính quyền. Trước viễn cảnh này, theo tờ báo Straits Times của Singapore, ghi nhận rằng người dân thành phố Yangon đã xếp hàng dài tại khắp các siêu thị và trạm đổ xăng để tích trữ nhu yếu phẩm. Chuyển sang tình hình ở các khu vực khác, nhiều đồng minh thân cận của cựu Tổng thống Donald Trump cho biết ông đã sẵn sàng cho cuộc đua vào Nhà Trắng trong 3 năm nữa, sau khi ông Joe Biden bị chỉ trích dữ dội vì rút quân hỗn loạn khỏi Afghanistan. Có người còn nói rằng khả năng là hơn 99% ông Trump sẽ tranh cử vào năm 2024. Khuya ngày hôm qua theo giờ Việt Nam, Taliban đã công bố chính phủ mới ở thủ đô Kabul. Tuy nhiên, sau khi công bố các vị quan chức vừa được bổ nhiệm, người dân Afghanistan cho biết những gương mặt đại diện hoàn toàn không báo hiệu một sự khởi đầu mới. Một người Afghanistan còn nói rằng những người này rất bất công, họ hoàn toàn không phải là con người. Theo Reuters, Taliban đã bổ nhiệm Sirajuddin Haqqani làm Bộ trưởng Nội vụ trong chính phủ mới thành lập hôm 7 tháng 9. Người này là con trai của sáng lập viên mạng lưới Haqqani mà Mỹ xem là tổ chức cực đoan. Tổ chức này bị cáo buộc đã gây ra những vụ tấn công tàn bạo đối với Mỹ Afghanistan vào thập niên 80. Mới đây, một đoạn video đã ghi lại nhiều vật trông giống như là sỏi trắng đã được ném thẳng vào Thủ tướng Canada Justin Trudeau và các vệ sĩ của ông vào hôm 6 tháng 9 giữa lúc ông này đi đến chiếc xe buýt vận động tranh cử của mình ở Ontario. Phía trước Thủ tướng là một đám đông hò hét phản đối vaccine COVID-19. Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác. Tổ chức Y tế Thế giới tiếp tục chỉ trích các nước phát triển tích trữ vaccine COVID-19, thuốc điều trị và các công cụ y tế khác làm tăng nguy cơ kéo dài đại dịch. Trong khi đó, thì nhiều quốc gia kém phát triển có tỷ lệ tiêm chủng thấp và số ca nhiễm gia tăng đang phải vật lộn để có được nguồn cung cấp. Trong khi ngày càng có nhiều tiếng nói chỉ trích việc phân bổ vaccine không đồng đều, tồn tại một khoảng cách lớn về tỷ lệ tiêm chủng giữa các nước giàu và nghèo, thì mới đây đại diện các tập đoàn sản xuất vaccine lớn trên thế giới cho biết sẽ có đủ số lượng vào cuối năm nay để cung cấp cho dân số toàn cầu. Theo số liệu của chính phủ Anh, ngày 7 tháng 9, nước này đã có 209 trường hợp tử vong do Covid-19. Đây là con số cao nhất kể từ ngày 9 tháng 3. Các ca bệnh nặng tăng đều đặn kể từ đầu tháng 8. Còn tại Hàn Quốc, xứ sở Kim Chi đã có hơn 30 triệu người chưa được tiêm vaccine ngừa Covid-19. Dù lúc đó, chính phủ ở Seoul còn cân nhắc việc trở lại trạng thái bình thường theo giai đoạn và sau khi đạt mốc quan trọng 70% dân số được tiêm vaccine, tức là tương đương với 36 triệu người. Vâng thưa quý vị, chính quyền thủ đô Phnom Penh của Campuchia mới đây đã kêu gọi tất cả các bậc cha mẹ hãy nhanh chóng đưa con em từ 12 tới 17 tuổi đi tiêm chủng tại những trung tâm được chỉ định. Chiến dịch tiêm chủng cho nhóm tuổi này ở Campuchia đang được tăng tốc và dự kiến kết thúc vào ngày 17 tháng 9 tới đây. Thông tin đáng chú ý, chuyên gia dịch tễ hàng đầu Hoa Kỳ tiến sĩ Anthony Fauci đang đối mặt với làn sóng kêu gọi từ chức sau khi một số thông tin mới cho rằng cơ quan dưới quyền của ông Fauci cũng đã tài trợ cho những thí nghiệm nguy hiểm tại Trung Quốc, đó là những nghiên cứu biến đổi virus corona trên loài dơi, loại virus có thể truyền nhiễm sang người. Mới đây thì những tên trộm đã tấn công một cửa hàng Bulgari trên quảng trường Place Vendôme sang trọng ở Paris, cướp đi số trang sức trị giá gần 12 triệu đô la. Theo Reuters, 3 tên cướp có vũ trang đã mặc trang phục sang chảnh, đóng giả là khách hàng thượng lưu và thực hiện vụ cướp như trong các bộ phim Hollywood. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin về kinh tế. Viện Phát triển Hàn Quốc vừa qua cũng đã cho biết rằng nền kinh tế nước này đang chịu nhiều áp lực do số ca mắc Covid-19 tăng đột biến gần đây. Điều này có khả năng trì hoãn đà phục hồi tiêu dùng tại nền kinh tế lớn thứ tư châu Á. Mới đây, Toyota cũng đã thông báo sẽ chi hơn 13,5 tỷ đô la Mỹ đến năm 2030 để có thể phát triển hệ thống cung ứng pin và pin xe điện nhằm dẫn đầu công nghệ trong thập kỷ tới. Được biết, Toyota đang đẩy nhanh tốc độ ra mắt dòng xe chạy điện hoàn toàn vào năm sau. Vừa qua, Tây Ban Nha lần đầu tiên phát hành trái phiếu xanh, mở đường cho đợt phát hành loại trái phiếu này trong tháng 9. Trái phiếu xanh kỳ hạn 20 năm sẽ giúp cho nước này huy động gần 6 tỷ đô la Mỹ. Và cũng tại châu Âu, London cũng đang tìm cách vượt qua New York trở thành trung tâm tài chính quốc tế hàng đầu thế giới trong vòng 5 năm tới. Theo giới phân tích thì để làm được điều này, Anh cần phải giảm thuế cho các ngân hàng và tạo điều kiện thuận lợi hơn cho hoạt động tuyển dụng nhân viên từ nước ngoài. Quý vị cũng đã vừa theo dõi phần điểm tin nhanh, còn bây giờ như thường lệ sẽ là từ khóa đáng chú ý trong ngày. Thưa quý vị, vào ngày 7 tháng 9 vừa qua, đồng tiền điện tử Bitcoin đã có một cột mốc mới trong lịch sử, đó là đã chính thức trở thành tiền tệ hợp pháp của El Salvador. Và cũng trong ngày quốc gia Trung Mỹ hợp thức hóa Bitcoin, thì giá đồng tiền mã hóa ghi nhận biến động mạnh, có thời điểm giảm đến mức là 10.000 đô la Mỹ một Bitcoin trong chưa đầy 24 giờ. Bitcoin Price cũng chính là từ khóa ngày hôm nay với hơn 500.000 lượt tìm kiếm trên Google. Theo dữ liệu của CoinDesk,
Hôm 8 tháng 9, giá Bitcoin đã rớt mạnh từ mức cao từ gần 53.000 đô la Mỹ một đồng xuống mức 42.900 đô la Mỹ một đồng. Sau đó thì giá bật tăng phần nào lên 46.980 đô la Mỹ một đồng. Quay trở lại với sự kiện ở El Salvador được khởi xướng bởi Tổng thống Nayib Bukele và theo sự thông qua của Quốc hội nước này thì El Salvador đã trở thành quốc gia đầu tiên công nhận Bitcoin là tiền tệ. Theo đó thì các doanh nghiệp tại quốc gia Trung Mỹ này sẽ được yêu cầu chấp nhận Bitcoin để thanh toán hàng hóa và dịch vụ. Chính phủ cũng sẽ chấp nhận đồng tiền này trong thanh toán thuế. Đáng chú ý hơn, mỗi công dân còn được tặng 30 đô la Mỹ ở dạng Bitcoin để khuyến khích toàn dân tại ứng dụng tiền điện tử của chính phủ và sử dụng Bitcoin. El Salvador cũng đã lắp đặt 200 máy ATM dành cho Bitcoin để cho người dân có thể chuyển đổi sang tiền mặt từ ngày 7 tháng 9. Rời khỏi quốc gia Trung Mỹ với đồng Bitcoin, bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với châu Âu và gặp gỡ những nhân vật có biệt danh người nhện Pháp. Vì sao họ được gọi với cái tên như vậy? Xin mời quý vị sẽ cùng khám phá trong phần giải trí ngay sau đây. Dù đã gần chạm ngưỡng 60, nhưng nhà leo núi Alan Robert vẫn không ngừng chinh phục những tòa nhà chọc trời trên khắp thế giới. Tháp Total Energy cao 187m là thành tích mới nhất của ông Robert. Người đàn ông Pháp có biệt danh người nhện vì thường xuyên leo các tòa nhà bằng tay không. Điều khác biệt là lần này, đồng hành cùng với người nhện là 3 chàng lính ngự lâm, đó là các nhà leo núi dày dặn kinh nghiệm người Pháp và Ba Lan, Leo Uban, Elisir Landos và Maxime Banot. Chỉ trong khoảng 1 giờ đồng hồ, cả 4 vận động viên thành công chinh phục tòa tháp. Và mặc dù sau đó, các viên cảnh sát đã đứng đợi sẵn để tạm giữ người nhện và các chàng lính ngự lâm, nhưng điều này cũng không quá xa lạ gì với ông Robert. Trước đó, ông Robert đã khiến nhiều người trầm trồ vì từng chinh phục các tòa nhà được xem là kỷ lục về chiều cao của thế giới cũng như của các nước. Ông từng leo lên Burj Khalifa ở Dubai, tòa nhà cao nhất thế giới hiện tại với chiều cao 823m. Hình ảnh về người nhện Pháp cũng đã khép lại chương trình Điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Mọi đóng góp xin vui lòng để lại ở bên dưới phần bình luận. Còn bây giờ, xin chào, hẹn gặp lại quý vị vào lúc 20 giờ ngày mai trên các nền tảng của FBNC.